Bạn đang xem story của một người bạn. Xe mới, anh chụp trước cửa nhà vừa mua. Caption đơn giản, nhà mình. Rồi một chuyến đi nước ngoài, rồi một bữa ăn ở nhà hàng mà bạn biết giá của nó. Bạn nhấn like, và rồi bạn đặt điện thoại xuống. Không phải vì bạn muốn người bạn kia không có những thứ đó. Bạn không muốn vậy. Bạn biết điều đó rõ ràng trong đầu. Nhưng có một thứ gì đó bên trong không phải là vui. Không phải ganh tị theo nghĩa cổ điển. Không có cảm giác muốn giật lấy thứ của người ta. Chỉ là một cảm giác lạ, nặng hơn một chút, tối hơn một chút, mà bạn không hoàn toàn biết gọi tên là gì. Tiếng Anh có một cụm từ compare and despair, so sánh rồi tuyệt vọng. Tiếng Đức có Schadenfreude, vui khi người khác gặp xui. Nhưng không ngôn ngữ nào có từ chính xác cho cái cảm giác bạn vừa có. Bạn không muốn người kia xấu đi, bạn chỉ muốn mình được tốt lên, nhưng nhìn vào người kia mà không thấy vui được. Cảm giác đó có tên. Trong tiếng Pali, người ta gọi nó là thiếu mudita. Và đây là điều thú vị. Ngài Minh Tuệ, trên suốt hành trình dài ngàn km, chưa một lần có cảm giác đó. Không phải vì Ngài không biết người khác đang có gì, mà vì Ngài không có feed để biết. Năm 1954, nhà tâm lý học Leon Festinger công bố điều mà sau này trở thành một trong những lý thuyết được trích dẫn nhiều nhất trong tâm lý học. Con người không có thước đo tuyệt đối để đánh giá bản thân. Chúng ta không tự hỏi, tôi có đủ không, theo một tiêu chuẩn khách quan nào. Chúng ta hỏi, tôi có đủ so với người đó không? Và người đó thay đổi theo từng màn hình ta nhìn vào. Điều đó có ích khi bộ lạc của bạn là 20 người sống gần nhau. Nào bạn so sánh, điều chỉnh, tìm vị trí của mình trong cộng đồng đó. Và điều đó giúp bạn sống sót, hợp tác, không bị loại ra ngoài. Nhưng bây giờ, bộ lạc của bạn là 2 tỷ người trên Instagram. Và 2 tỷ người đó chỉ đăng những khoảnh khắc tốt nhất, được chỉnh sửa kỹ nhất, được chọn lọc cẩn thận nhất từ cuộc sống của họ. Não bạn không biết điều đó. Não bạn vẫn làm điều nó được lập trình để làm. So sánh, liên tục, không dừng. Nhà nghiên cứu Ethan Kross tại Đại học Michigan đã đo được điều này. Chỉ sau 10 phút scroll Facebook thụ động, không đăng, không tương tác, chỉ nhìn, mức độ hạnh phúc chủ quan của người tham gia giảm đáng kể. Không phải vì có nội dung xấu, không phải vì có gì khó chịu, chỉ vì não đang so sánh và upward comparison, so sánh với người có vẻ tốt hơn mình, luôn kết thúc theo một hướng duy nhất. Bạn không phải người xấu vì cảm thấy như vậy. Não bạn đang làm đúng thứ nó được lập trình để làm từ 10.000 năm trước. Vấn đề là 10.000 năm trước không có Instagram, Ngài không có điện thoại, không có feed, không có thước đo. Mỗi ngày Ngài gặp hàng trăm người giàu hơn, người nổi tiếng hơn, người được kính trọng hơn theo mọi thước đo thế gian. Và mỗi người đó, Ngài nhìn với cùng một ánh mắt, bình thản, không bị kéo về phía nào. Không phải vì Ngài cố gắng không so sánh, mà vì Ngài không còn cần người khác làm thước đo. Kênh Bước Chân Vô Ngã chia sẻ những góc nhìn như thế này mỗi tuần. Những thứ bạn cảm thấy mỗi ngày nhưng chưa biết gọi tên. Nếu video này đang chạm vào thứ bạn nhận ra, nhấn đăng ký để đi tiếp. Và để lại ngay bây giờ, lần cuối bạn nhìn thấy người khác được điều tốt, thăng chức, mua nhà, đạt được điều họ muốn, cảm xúc đầu tiên trong bạn là gì? Không cần câu trả lời đẹp, câu trả lời thật. Mình đọc hết. Trong Phật giáo có 4 trạng thái tâm mà người ta gọi là tứ vô lượng tâm. 4 trạng thái không có giới hạn, không có đối tượng bị loại trừ. Đầu tiên là Metta, tâm từ, yêu thương tất cả. Chúng ta đã nói đến điều này ở một video trước. Thứ hai là Karuna, tâm bi, thương xót với khổ đau của tất cả. Thứ ba, và đây là thứ mình muốn nói hôm nay, là Mudita, thường dịch là tùy hỷ, nghĩa đen, vui theo. Không phải vui vì người kia được tốt có lợi cho bạn, không phải vui vì bạn tốt bụng và muốn tỏ ra vui, mà vui thật. Vui không có lý do nào khác ngoài việc một chúng sinh đang được hạnh phúc. Và thứ tư là Upekha, tâm xả, tâm bình đẳng trước khen và chê, thành và bại, được và mất. Không cao hứng khi được khen,
không sụp đổ khi bị chê, không lên xuống theo từng phản ứng của người khác. 4 thứ đó không phải 4 cảm xúc bạn chờ xuất hiện. Đó là 4 pháp hành bạn ngồi xuống và luyện tập. Và Ngài đang thực hành cả 4 mỗi ngày trên con đường đó. Có những người trong đoàn đi cùng Ngài, theo lời kể lại, đôi khi ganh tị nhau về chỗ đứng gần Ngài hơn, về việc được Ngài chú ý hơn, về việc ai đi sát Ngài hơn. Rất tự nhiên. Não người, ở đâu cũng vậy, vẫn đang tìm vị trí của mình. Còn Ngài vẫn đi, bước chân như nhau với người đứng gần lẫn người đứng xa, ánh mắt như nhau với người khen và người chê. Không có ai được hơn, không có ai bị kém trong ánh mắt của Ngài. Đó là Upekkha. Và đây là chỗ mọi thứ trở nên rõ hơn. So sánh không thể dừng bằng ý chí. Bạn không thể tự nói với mình thôi, từ nay tôi không so sánh nữa, và nó dừng lại. Não bạn không nghe câu đó. Nó nghe những gì bạn cho nó ăn, ngày này qua ngày khác. So sánh dừng khi bạn không còn cần người khác làm thước đo, và bạn không còn cần người khác làm thước đo khi bạn biết rõ mình đang đi đâu, theo thước đo của chính mình, không phải của ai khác. Khi đích đến của bạn không nằm trên bảng xếp hạng nào, không đo được bằng số follower, số tài sản, số bằng cấp, thì không có ai trên feed của bạn đang dẫn trước bạn. Họ đang đi trên con đường của họ. Bạn đang đi trên con đường của bạn. Và bạn có thể nhìn họ được điều tốt và thật sự vui vì điều đó. Không phải vì bạn cao thượng, mà vì không còn lý do gì để không vui. Đó là mudita, không phải cảm xúc hiếm có của bậc thánh nhân. Đó là trạng thái tự nhiên của tâm khi bạn không còn dùng người khác làm thước đo. Và Ngài đang sống điều đó, không phải thỉnh thoảng, mỗi ngày. Lần cuối bạn thật sự vui vì người khác được điều tốt, không phải vì nó cũng có lợi cho bạn, không phải vì bạn cố tỏ ra vui, là khi nào. Không phải câu hỏi để làm bạn cảm thấy tệ, chỉ để bạn nhìn thấy khoảng cách giữa trạng thái đó và trạng thái bạn đang ở, và biết rằng khoảng cách đó không phải vì bạn xấu, mà vì bạn chưa được trao công cụ. Hôm nay, chỉ một thứ để làm, không phải nhiều. Lần tới khi bạn nhìn thấy ai đó được điều tốt trên mạng xã hội, xe mới, nhà mới, tin vui nào đó, trước khi nhấn like, dừng lại một giây, không nhìn vào họ, nhìn vào bên trong bạn. Cảm xúc đầu tiên là gì? Không phán xét cảm xúc đó, chỉ nhìn thấy nó. Rồi chỉ thử, nghĩ một câu, người này xứng đáng được điều này, và điều này không lấy gì đi của mình cả. Không cần tin điều đó ngay, chỉ cần thử. Đó là bước đầu tiên của mudita. Và mudita không cần bạn bỏ mạng xã hội, không cần bạn trở thành tu sĩ, không cần bạn không còn muốn điều tốt cho bản thân. Nó chỉ cần bạn hiểu rằng hạnh phúc không phải bánh. Khi người khác có một miếng, không có nghĩa là miếng của bạn bị lấy đi. Câu hỏi để lại hôm nay: người nào trong cuộc sống của bạn mà bạn thấy khó vui thật sự khi họ được điều tốt? Và bạn có biết tại sao không? Không cần nêu tên họ, chỉ ngồi với câu hỏi đó, để lại bên dưới nếu bạn muốn chia sẻ. Mình đọc hết bình luận. Hôm đó, có người đưa cho Ngài xem điện thoại. Một video về hành trình của Ngài đang được chia sẻ rộng rãi, hàng triệu lượt xem, bình luận tràn đầy. Ngài nhìn vào màn hình, rồi nhìn lên, rồi nói: cảm ơn quý vị đã cho con biết, và tiếp tục đi. Không vui hơn, không buồn hơn, không đi nhanh hơn hay chậm hơn, cùng một bước chân. Đó là Upekkha. Không phải không cảm thấy gì, mà là không bị kéo đi bởi bất cứ thứ gì, kể cả tin tốt.